vài chân nào về rồi mình nè anh ấy anh lên làm đồng gồm hỏi em một người chứ ơi nước mua mình cao thế ai anh nuốt anh lém hỏi mà giờ anh được về thế cái này ấm rồi cái bên này có hỏi bây giờ chứ chồng thế cái này ấm rồi cái chồng cái bên này cái cả chứ chồng Ui đang nằm tay biết sao không chân giống mày tí ơi mau mình to thằng không giống bệnh mau thế mà chấm vào đây là môn nhiều giống được bẹt thế buồn mẹ đây mà miền chuyện cười mê không phải giống mình nhưng chúc cái niềm đầu tiên